thì cái người đầu tiên mà Giang muốn giới thiệu thì đây là một trong những cái người lãnh đạo mà Giang đã vô cùng may mắn và để có cơ hội được gặp gỡ với cả anh cả chị là một cặp vợ chồng đến từ đất nước Hàn Quốc và đã lựa chọn sinh sống tại Việt Nam. Và bản thân anh thì vẫn đang mọi người ạ, vẫn đang công tác và vẫn đang làm việc tại những cái vị trí quản lý tại doanh nghiệp. Cụ thể là anh đang là giám đốc nhân sự của công ty Adidas của Việt Nam. Và vậy thì lý do gì để một con người như anh cũng đang có những cái chức vụ và cũng có một cái khoản thu nhập, Giang tin chắc rằng là thậm chí còn rất nhiều người trong số chúng ta đây vẫn còn đang mơ ước, nhưng mà anh vẫn quyết định là cùng với vợ của mình là thực hiện cái ngành network marketing này. Thì Giang bật mí một chút là anh có thể nói được cả 4 thứ tiếng mọi người ạ. Ngoài tiếng Hàn thì anh có thể nói được tiếng Nhật, tiếng Anh và cả tiếng Việt nữa. Nhưng mà phần sắp tới thì chắc là sẽ nói chuyện chính với chúng ta bằng tiếng Anh và Giang xin phép sẽ là người phiên dịch cái phần nội dung đó. Vâng, và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau chào đón anh Giao Nắc Kiêu ạ. Xin chào tất cả mọi người. I'm so glad to meet you all today, and I'm very honored. My name is Mr. Yeo. This year, my age is 36 years old. Today, I greet you by video like this, but when after the COVID-19 finishes, I hope all you guys indirectly face to face soon. Ok, xin chào tất cả mọi người ạ. Tôi rất vui được gặp mọi người và tôi còn cảm thấy vô cùng vinh hạnh nữa. Tên tôi, mọi người có thể gọi tôi là Mr. Yao và năm nay thì tôi 36 tuổi. Bây giờ thì tôi đang gặp mọi người qua video như thế này, nhưng mà sau khi mà cái dịch Covid này chấm dứt ấy, thì tôi hy vọng là sẽ được gặp các bạn trực tiếp mặt đối mặt ạ. Ok, so Mr. Yao, how long have you lived in Vietnam? Anh đã sống ở Việt Nam bao nhiêu lâu rồi ạ? Yes. Actually, I came to Vietnam in 2010. It's like already 11 years. I stayed at Ho Chi Minh City 9 years and Hanoi also 2 years. I didn't really think that I would be staying in Vietnam this long time. But first few years, I only focused on my working. Like where time goes so fast. And since then, I've been becoming so accustomed and comfortable. Okay. Anh có nói rằng là anh đã đến Việt Nam từ năm 2010 mọi người ạ. Và năm nay thì đã là tính ra là đã là bước vào năm thứ 11 rồi. Và anh có 9 năm sinh sống tại Hồ Chí Minh và 2 năm tại Hà Nội. Thực sự thì anh cũng không bao giờ nghĩ rằng anh sẽ ở lại Việt Nam lâu đến mức như vậy. Trong một vài năm đầu á, thì anh chỉ tập trung vào việc làm việc thôi và gần như là không có để ý quá nhiều về thời gian, cho đến khi là cảm thấy nhận ra rằng là bản thân đã trở nên quen thuộc và bắt đầu thoải mái rất là nhiều với cái việc sinh sống ở Việt Nam. Anh có thể kể cho mọi người về cái câu chuyện mà đã dẫn dắt anh đến với đất nước Việt Nam được không ạ? How did you come to live and work in Vietnam? Yes, actually it was really fortunate. It was such a lucky thing. When I was first grade, actually I had studied in Japanese university. Our new chief professor in our department had just came, and he was really close friend with Adidas Vietnamese branch president. That's how I started to work at Vietnam. Anh có kể rằng là anh có một cái cơ hội rất là may mắn khi mà đang học tập tại Nhật ý, thì cái người đứng đầu cái trưởng khoa kinh tế mà anh đang theo học thì rất là thân với chủ tịch của Adidas Việt Nam, và thông qua đó thì anh đã được giới thiệu để làm việc ở tại Việt Nam. It's really such a destiny, right? It's not in me. And with that recommendation of the chief professor, I had a brief, formal interview, and then I just started to work in Adidas company, which is very famous global brand, and worked for over 10 years. Ok. Thế thì thông qua cái sự giới thiệu của cái người trưởng khoa này thì anh ấy đã tham gia phỏng vấn và gia nhập vào Adidas, là một cái công ty nổi tiếng trên toàn cầu, và tính đến nay là đã làm việc hơn 10 năm cho Adidas rồi mọi người ạ. And I've been done really a lot of work. In charge of all kinds of office work, including general affairs and human resources, accounting, more than the export-import. And then I also had studied Vietnamese very hard while I'm working. And of course, I had met with many Vietnamese friends. Và khi mà gia nhập Adidas như vậy đó thì anh đã làm tất cả rất là nhiều việc mọi người, tức là đã đi lên từ một cái người nhân viên ở mức
thấp nhất của công ty, đã làm những cái bộ phận như là hành chính, kế toán, thậm chí thương mại nữa. Và anh cũng đã học tiếng Việt rất là chăm chỉ trong khi mà làm việc tại đây, và anh ấy cũng đã gặp rất là nhiều người bạn Việt Nam nữa. So while I'm working here, my job skill has improved really a lot. And actually, I say again, but my annual salary was like achieved to 200 million. Say again, but 200 triệu một tháng. But it's quite higher than other Korean guys, and even more compared to German employees. And it's almost 10 times higher than Vietnam's local guys. So of course, I think that I'm very satisfied with my job. I'm so proud of my career as well. So of course, I thought that I have to live such a like normal life. Likewise, I have to marry and give a birth and raise my children, while I have to work in this company all my life. Ok, thế anh có chia sẻ rằng là trong khi làm việc ở đây thì cái kỹ năng công việc của anh ấy đã cải thiện rất là nhiều, và lương anh ấy cũng tăng lên rất là đáng kể. Và cụ thể vào thời điểm hiện tại thì lương anh ấy rơi vào khoảng hơn 200 triệu Việt Nam đồng mọi người ạ. Và nó thậm chí cao hơn những cái nhân viên người Hàn, hoặc thậm chí là những cái nhân viên mà người Đức, và cao hơn gần như là 10 lần so với những vị trí của các cái nhân viên người Việt chúng ta ấy. Và thực tế là anh ấy cũng cảm thấy rất là hài lòng và thỏa mãn với cái sự nghiệp của mình. Và đương nhiên rồi, thực ra là anh ấy vẫn đang suy nghĩ rằng là anh ấy sẽ sống một cái cuộc sống bình thường thôi như bao nhiêu người, đúng không ạ? Sẽ kết hôn, sinh con, nuôi con, và cứ thế là sẽ đi làm suốt cuộc đời của mình. Ok, so I guess it's a stable life that most of us are told to follow, đúng không ạ? Thì đấy đúng là cái cuộc sống mà phần lớn chúng ta đang theo đuổi. So after that, yeah, what have made you change your thought? Cái điều gì đã khiến anh có những cái thay đổi trong suy nghĩ ạ? That's right. As you mentioned that, I'm really for sure, no matter how much you earn or whatever you do, most of us will not want to go work, right? Even if I got a lot of salary, but even if I'm really satisfied with my work, everyone doesn't want to go work, right? Why? But is there any other option? Is there any other way? No way, right? Oh, okay. If you don't get paid the salary, you cannot buy a house, or cannot get land. Okay. You cannot do anything at all. You can't even see there in a girl or boyfriend. And nothing is possible. Ok, thế thì anh nói rằng là tôi chắc chắn một điều rằng là kể cả là khi bạn có kiếm được nhiều tiền đến mức độ nào đi chăng nữa thì thực tế là phần lớn trong số chúng ta thì không hay là muốn đi làm cả, và bản thân anh ấy cũng là như thế. Nhưng mà thực tế là chả có cách nào khác cả, bởi vì nếu như mà chúng ta không được trả lương thì chẳng phải là chúng ta sẽ không mua được những cái ngôi nhà này, không trả được tiền thuê nhà này, không ăn được không được đi ăn nhà hàng, đúng không ạ? Và thậm chí là có những người, nếu như mà các bạn không đi làm như vậy thì các bạn sẽ không có khả năng để mà có bạn trai hay có bạn gái hay là kết hôn đâu ạ. See, everybody wants to be really special, right? But we have no choice but have to get a job and go to work, even we really dislike it. Therefore, you have no choice but have to live like ordinary people. On weekday, we have to go. Only weekend, we have to take a rest. And only Lunar New Year, we can, take a vacation and go travel wherever we want. And I just have to live like the same life as our bosses in our company. And we can see many bosses in our company, like, over 50, 60 years old, and they have a little high salary, but they have really take many responsibility and just have their children. And they only, focus on taking care of their children. But do they seem like happy? I never feel like they seem like happy. So, but, of course, somebody feel like they look like so happy, but living like that for me is not special and so boring. Ok, thế thì anh ấy có chia sẻ rằng là nhưng mà bởi vì là chúng ta thì gần như là không có một cái sự lựa chọn nào ngoài cái việc là cần phải kiếm một công việc và sau đó là cứ đi làm, kể cả chúng ta không thích nó, đúng không ạ? Và chúng ta cũng không có một cái sự lựa chọn nào khác ngoài việc sống cái cuộc sống như cái cuộc đời bình thường như vậy ấy. Bản thân anh thì rất là muốn có một cái cuộc sống nó thú vị hơn, đặc biệt hơn, nhưng mà cũng không biết như thế nào. Và thì ngày trong tuần thì cứ đi làm thôi, đúng không ạ? Và sau đó thì chỉ được nghỉ vào thứ Bảy hoặc là Chủ nhật
gì đó, và chỉ có thể đi được đến những cái nơi mà mình mong muốn ấy, vào những cái dịp như là Tết âm lịch này, hay là ví dụ như đợt cuối tháng 4 này, đúng không ạ? Và anh thấy rằng là anh ấy cũng sẽ tiếp tục sống cái cuộc sống giống như là ngày bây giờ anh ấy đang nhìn thấy những cái người lãnh đạo và những cái ông chủ ở công ty của mình thôi ạ. Tức là anh ấy nhìn thấy họ và họ đã sống gọi là hơn 50 tuổi rồi, lương của họ thì rất là cao, nhưng mà đi kèm với đó là rất là nhiều trách nhiệm, và bản thân họ thì họ cũng có con, đúng không ạ? Và đúng là có những người là họ có hạnh phúc với cuộc sống đó, nhưng mà phần lớn thì anh ấy nhận ra rằng là mọi người đều không cảm thấy hài lòng với cái cuộc sống mà mình đang có, và đương nhiên là anh ấy muốn sống một cái cuộc sống mà nó có cái điều gì đó đặc biệt và có ý nghĩa hơn ạ. So we live this our life only once, right? So I think I wanted to live something special. So having a life, I do everything what I want to do and go everywhere where I want to go. So I think it's really easy to say, but it's the most important, the most difficult thing. But it's not impossible at all. I can do, and you can do, and we all can do. Ok, thế thì mỗi một chúng ta thì đều chỉ sống một lần thôi mọi người ạ. Và anh ấy nghĩ rằng là anh ấy muốn sống một cái cuộc sống thì nó có ý nghĩa hơn, và có một cái cuộc sống mà ở đó anh ấy có thể được làm những cái việc mà anh ấy muốn làm, muốn đi đến nơi mà anh ấy có thể được đi, và đặc biệt là giúp đỡ những người khác để họ không phải sống những cái cuộc sống mà nó vô nghĩa như hiện tại nữa. Và mặc dù đúng thật điều này thì nói thì là dễ, nhưng mà thực ra để làm thì vô cùng khó khăn. Nhưng mà anh ấy tin rằng là không có cái điều gì là không thể cả, và khi anh ấy làm được thì mọi người chúng ta ở đây, tức là chúng ta có thể làm được. Ok, vậy thì anh Nhao này, cho em hỏi một chút, vậy là theo anh thì làm thế nào để một người bình thường như chúng ta, đúng không ạ, như anh như em, chúng ta có thể đạt được một cái cuộc sống mà mình tin rằng là cuộc sống đáng sống hơn? So how can we as a normal people to do something to achieve that kind of life? Yeah, but you know, everybody knows that just going company and getting salary is impossible, right? Everybody knows that. So for that, you know, of course, we have to get out of the company. And I want to do my own business and run a business or just earn money by that. But you know, you guys have no money and no enough capital, and business is either like a success or failure, but there are only two. It's very difficult to choose, you know, resigning, just stop working our current stable job right now. So it's so much risky. That's why we have to contact the MLM, the marketing, and at that time I just finally looking for a GCOOP. Ok. Thế thì anh ấy có chia sẻ rằng là thực tế là hàng ngày chúng ta vẫn đang đi làm, đúng không mọi người? Đi làm, và bây giờ nếu như mà muốn chấm dứt cái cuộc sống như vậy thì bây giờ nó chỉ có một cái phương án mà bình thường bây giờ rất là nhiều người đang làm đấy ạ. Đấy là quyết định là chúng ta sẽ bước ra ngoài và tự kinh doanh, và kinh doanh một cái gì đó. Nhưng mà rõ ràng là kinh doanh thì một là lúc nào nó cũng sẽ gọi, thứ nhất, cái điều đầu tiên mà bạn cần ấy, tức là bạn cần tiền. Bạn cần một cái số vốn, và phần lớn trong số mọi người thì sẽ không có đủ một cái số lượng vốn như mà mình đang mong đợi, đúng không ạ? Và khi mà mình tự kinh doanh như vậy thì nó chỉ có hai phương án thôi. Một là chúng ta sẽ chạy một cái kinh doanh và chúng ta thành công, chúng ta kiếm được tiền. Nhưng một mặt khác thì chúng ta cũng có thể phải đối mặt với cái sự thất bại, đúng không ạ? Và quan trọng nhất rằng cái điều khó khăn hơn hết cả đấy là cái việc làm một cái quyết định là phải từ bỏ cái công việc mà hiện tại đang làm, tức là một cái công việc vốn dĩ đã ổn định rồi, để mà đánh đổi lấy một cái cơ hội nào khác. Thì đó là khi mà anh ý bắt đầu khi mà đứng ở trước cái sự lựa chọn như thế, một cái suy nghĩ như thế, thì anh ấy đã tìm đến network marketing cũng như là biết đến GCOOP. Okay, so how about GCOOP and network marketing business? Can you share something about it? That's right. It actually no fund required, and no investment or no big money required, and you don't have to give up your current stable job right away. Of course, this business also have success or failure, but if the success, you can get a lot of profit, right? But what if you fail? It's nothing to be lose, nothing at all. And furthermore, you can also, using the time, some utilities in current company, while just going company, you can still work like me. So I think everybody's in here like me. They are going to company in the morning time,
but I can still use my time in evening. I can also do the GCOOP job, the MLM job. Even I cannot come home due to something problems or something corona things. I can take advantage of my time to do anything at all I want. Ok. Thế thì cái điều đầu tiên mà anh ấy chia sẻ là khi mà làm network marketing ấy, thứ nhất là không có cần vốn mọi người ạ, không có cần cái yêu cầu gì về mặt đầu tư cả. Và điều quan trọng nhất là bạn sẽ không phải từ bỏ cái công việc ổn định hiện tại mà bạn đang làm. Đương nhiên thì khi mà làm một cái kinh doanh gì ấy, thì nó luôn luôn là một là chúng ta sẽ thành công và hai thì chúng ta sẽ thất bại. Nếu như mà bạn thành công với cả network marketing thì bạn sẽ có được một cái khoản thu nhập tốt hơn rất là nhiều. Nhưng nếu bạn thất bại thì sao ạ? Gần như là bạn sẽ không mất đi cái gì cả mọi người ạ. Đương nhiên là bạn sẽ phải tiêu tốn cái thời gian của mình này, hoặc là một chút cái tiền bạc và công sức của bạn đấy. Nhưng mà thực sự có thể nói rằng là một cách gọi là an toàn để mà nói thì gần như là chúng ta chẳng mất gì so sánh với những cái cơ hội kinh doanh khác, những cái lĩnh vực kinh doanh khác. Thì nếu như ở đây các bạn có thất bại thì so với nó cũng chẳng đáng kể gì cả. Và thêm vào đó là bạn hoàn toàn có thể gọi là tận dụng được các cái thời gian này, thời gian hiện có và những cái gọi là những cái năng lực, kỹ năng mà các bạn đang có để đang đi làm ở cái công ty hiện tại để làm cái kinh doanh network marketing này mà không phải từ bỏ công ty. Giống như anh NGAY là bản thân anh nghĩ trong cái dịch corona này anh ấy không thể nào về nhà và ở công ty cả ngày luôn mọi người ạ. Nhưng mà anh ấy vẫn có cơ hội, có thời gian để làm công việc này chỉ đơn giản bằng việc là chat với cả những cái đối tác này, xong rồi là đưa ra gợi ý cho những cái thành viên mới, hay là có những cái cuộc gặp gỡ qua Zoom giống như lúc này đây mọi người ơi. Okay, so how did you know MLM and GCOOP? Làm thế nào mà anh biết đến GCOOP ạ? Yes, the first time I knew about GCOOP was early last year. It was such a very accidental opportunity. At that time, my apartment was powered off, and I got outside and accidentally met with Mr. Jeb, who also lived in the same floor, in the same apartment. At that time, Jeb had worked at Atomy business in Malaysia. However, because he thinks GCOOP is far superior than Atomy, and it's the best timing to start the launching in GCOOP. So he gave up about 200,000 of average income of the year, but came to Vietnam and prepared for GCOOP here by himself. Thực ra thì cái lý do mà tôi biết đến network marketing ấy nó cũng rất là tình cờ thôi. Vào ở đầu năm ngoái, khi mà tình cờ là cái căn hộ mà tôi đang sống ấy thì mất điện mọi người ạ, và anh ấy đã đi ra bên ngoài và tình cờ gặp một nhân vật có tên gọi là ông Jeff sống cùng tầng. Và vào thời điểm đó thì ông Jeff đang làm việc cho một cái thương hiệu về cũng là của network marketing có tên là Atomy tại Malaysia. Tuy nhiên vào thời điểm đó vì ông Jeff tin rằng GCOOP là một cái cơ hội tuyệt vời hơn Atomy, chính vì thế và đây gần như là cái thời điểm tốt nhất để mà xây dựng cái hệ thống kinh doanh này tại Việt Nam. Chính vì thế mà ông ấy đã làm một cái quyết định đấy là từ bỏ cái khoản thu nhập 200.000 đô la Mỹ mà ông ấy đang tạo ra được cùng với Atomy để lựa chọn đến Việt Nam và chuẩn bị cho GCOOP bằng cái công sức của chính mình ạ. Yeah, of course, at first I had only 10 years of company experience only. So I didn't know about anything about the MLM business, and I was so negative because the social perception was not so good. So to be honest, I thought Mr. Jeb was such a crazy person. He gave 200,000 of income average. So I thought, at that time he was very crazy and insane. But now my thinking was totally changed. I understand everything. He will make such a, correct choice, and he will make a much bigger income in here Vietnam. Okay. Đương nhiên là đầu tiên ấy, bởi vì là tôi cũng chỉ có hơn 10 năm kinh nghiệm và tôi toàn bộ thời gian đi làm ở công ty rồi mọi người ạ, và tôi cũng chẳng biết gì nhiều về network marketing đâu. Thậm chí là
tôi cũng nghĩ rất là tiêu cực về nó, giống như là cái cách mà nhận định của xã hội á là vốn cũng không tốt. Nhưng mà thật một cách rất là chân thành thì vào thời điểm đó tôi nghĩ ông Z này là một cái người chắc là ông ấy đang không bình thường, hay ông ấy làm sao ấy. Tại sao? Vì ông ấy đang có một cái khoản thu nhập tận 200.000 đô la Mỹ rồi. Tại sao lại quyết định là đến Việt Nam từ Malaysia và chuyển đến sống ở Việt Nam để mà bắt đầu một cái công ty mới như thế này. Cho đến thời điểm này thì mọi thứ nó đã thay đổi rồi, và tôi đã nhận biết được mọi thứ rằng là bởi vì đơn giản thôi. Vì sao ông ấy có thể ra một cái quyết định cảm tưởng như là liều lĩnh như vậy? Bởi vì đơn giản là ông ấy có thể tạo ra được một cái khoản thu nhập lớn hơn rất nhiều tại Malaysia ở Việt Nam này. Và vào thời điểm này tôi tin chắc rằng là cái suy nghĩ của ông ấy là đúng. Okay. Yes, right. I say again, at that time, I didn't know why it's negative, but I thought just negative, without no reason, without any reason. I thought it was just not good. But you know, every guy in Vietnam also has the same thinking. They sometimes they say negative way, but you know, they don't know why. They don't know about reason. But at the time also, you know, my wife Seon went to GCOOP Center several times, and I was also learned about and listening about positive things of MLM and the vision of GCOOP. So I thought, you know, there was no reason not to do this one. Say again, but in my case, because I'm a kind of such a conservative person, I don't like to change something and try something new. But I found attractive that there was nothing to get loose, even if I failed with this job. I think this MLM very successful, but you know that factor is more bigger to me. Ok, thế thì lúc đầu á, thì tôi cũng không hiểu được là vì sao lại có những cái nhận định tiêu cực hoặc là không mấy khách quan lắm về cái ngành này. Thì tôi cũng không, vì tôi cũng không biết gì cả. Nhưng sau đó thì Seon là vợ của tôi thì đã đến GCOOP và tìm hiểu rất là nhiều lần. Và sau đó là chúng tôi đã học được những cái điều tích cực về mà tôi cho rằng là đây là những cái điểm mà lâu nay vốn dĩ mình không có hiểu được. Thì nó không, mình không có hiểu được bởi vì mình chưa có đi sâu vào tìm hiểu á. Và chúng tôi cũng học được về cái tầm nhìn của GCOOP nữa. Và tôi nhận ra rằng là chẳng có cái lý do gì để mà mình không làm cái việc này cả. Và nhấn mạnh lại với mọi người một lần nữa là trong cái trường hợp của tôi, bản thân tôi là một cái người rất là bảo thủ mọi người ơi. Tôi không có là cái người mà sẵn sàng hay là quá là open cho, cởi mở cho những cái cơ hội mới đâu. Nhưng thực sự là tôi cảm thấy bị thu hút bởi một cái lý do rất là đơn giản. Tôi cảm thấy là chẳng có cái gì để mất cả, kể cả khi tôi thất bại trong cái công việc kinh doanh này. Đấy là cái lý do mà tôi đã quyết định là bắt đầu làm cái công việc này. And then the last thing I'm going to explain about the three reasons why I started GCOOP and why I choose the GCOOP. The first one, the company growth was really stable and impressive. And I really like the way of thinking of the CEO, his mind. He had also worked at company like just a normal company before. He was like working as a researcher, and it's a social enterprise, and he keeps reinvesting his income. And since it's only there is only one American company that has its own factory, own producing factory. It's very advantageous for distribution for our profits. And the factory mainly employs something people have some problem with disabilities. And Vietnam also, the production plant will be established once it's opened in earnest. And the company is also planning that, the construct new producing factory at Vietnam within 3 years. Ok. Thế thì tôi sẽ chia sẻ với mọi người 3 cái lý do quan trọng nhất mà tôi lựa chọn làm GCOOP nhé. Thứ nhất là công ty thì phát triển rất là tốt, và đặc biệt là đây là một cái doanh nghiệp xã hội, và đây là một trong những cái công ty network marketing hiếm hoi mà họ có nhà máy riêng của họ, và đây là một cái lợi thế rất là lớn. Và bản thân cái nhà máy này, các cái nhà máy này cũng phần lớn là tuyển dụng và sử dụng những cái người lao động là những cái người khuyết tật mọi người ạ. Và ở Việt Nam cũng tương tự như vậy, kế hoạch phát triển nhà máy cũng được thiết lập sớm nhất có thể, và công ty đang lên kế hoạch là sẽ xây dựng những cái nhà máy mới tại Việt Nam trong vòng 3 năm. And the second reason, the production quality is quite high, 100% natural. It's non-toxicating. This is also certified by the something high evaluated, and we have many kind of products like cosmetics and health food
baby products and also daily using products. Whatever happens to people, the people are always using those products. So our company is not going to be bankruptcy or just collapse so easily. Ok. Cái điều tiếp theo là các cái sản phẩm của công ty nó rất là tốt, mọi người, 100% thiên nhiên và không có chứa các cái chất độc hại, và tất cả thì đã đều được chứng nhận rồi, và các cái sản phẩm của đấy là lý do mà vì sao các sản phẩm của GCOOP được đánh giá cao. Và GCOOP thì có rất là nhiều các cái dòng sản phẩm khác nhau, mỹ phẩm rồi sản phẩm sức khỏe, sản phẩm cho trẻ em và đặc biệt là các cái hàng tiêu dùng nữa. Và công ty có những cái giá trị và có những cái nền tảng để đảm bảo rằng là họ sẽ không bao giờ phải đối mặt với cả nguy cơ phá sản hay là những cái nguy cơ khác. Yes, and the last reason, the most important thing is this company has such a great value, but now it's just in starting point. It's been only 5 years since the opening, and Vietnam is the first in Southeast Asia. Other famous companies like Atomy or Ame, Oriflame have already opened in very many countries. Because we have no chance, we have no chance to start in those companies. Because we have a global one-server system, so we will launch in Malaysia and continue to Indonesia and Thailand consecutively in Chinese market. Eventually, over 140 countries in the future. So Vietnam opens only in fifth. So we have a lot of opportunity to put those all global members in under our line. Ok, và cái yếu tố quyết định cuối cùng ấy là công ty đang có những cái giá trị vô cùng tuyệt vời, đặc biệt là khi họ đang ở những cái điểm bắt đầu họ mới 5 năm kể từ khi mở cửa thôi, và Việt Nam là đất nước đầu tiên ở Đông Nam Á. Tất cả những cái công ty lớn nổi tiếng khác ấy mà anh ấy có kể tên như Atomy, Oriflame ấy, thì khi mà họ đã vào Việt Nam thì họ đã mở rất là nhiều quốc gia rồi, và vì là GCOOP là một cái hệ thống toàn cầu, một cửa một toàn cầu, và chính vì thế mà họ sẽ sớm ra mắt ở Malaysia, Indonesia và các cái thị trường tiếp theo nữa, và hướng tới là 140 quốc gia, và Việt Nam thì chúng ta mới là đất nước thứ 5 thôi. Và đó là cái lý do mà lần đầu tiên mọi người có thể kinh doanh vào một cái công ty network marketing, mà ở đó mọi người sẽ có cơ hội là cái người mang cái cơ hội kinh doanh GCOOP này đến với các cái thành viên ở các cái quốc gia khác, bởi vì chúng ta mới là đất nước thứ 5 mà trong khi kế hoạch của họ là 140 quốc gia, thay vì và đây là một trong những cái lợi thế vô cùng tuyệt vời mà chưa từng có một cái công ty network marketing nào ở Việt Nam có thể mang đến cho người Việt Nam một cái cơ hội tuyệt vời như vậy. Cảm ơn anh NGAY rất là nhiều với những cái phần chia sẻ mà Giang cho rằng là rất là gọi là tự dưng ta không thể dùng cái từ tiếng Việt như thế nào nhưng mà có tiếng Anh có một từ đấy là insightful, tức là mọi người chúng ta có thể nhìn được vào bên trong, đúng không ạ? Nhìn thấy rất là nhiều những cái lý do, và anh ấy chia sẻ rất là thật lòng luôn. Và Giang hy vọng rằng là có thể là chỉ là tháng tới thôi mọi người ạ, khi mà mọi người có cơ hội chúng ta sẽ gặp mặt nhau tại văn phòng ở Hà Nội chẳng hạn, thì chúng ta sẽ được gặp mặt trực tiếp và nói chuyện trực tiếp với anh, thì mọi người sẽ được nhìn thấy ở trong đội nhóm của GCOOP Việt Nam No.1 những cái con người rất là làm network marketing một cách rất là văn minh, rất là bài bản, và đặc biệt là có một cái hơi thở và một cái luồng không khí rất là mới. Thì rất là cảm ơn anh NGAY với phần chia sẻ vừa rồi ạ. Okay, thank you and see you later.